Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ, Ukraine đã nỗ lực thực hiện hàng loạt cuộc tấn công vào các mục tiêu trên lãnh thổ Nga trong đêm. Các hệ thống phòng không Nga đã phá hủy 14 UAV ở Krasnodar, 26 UAV ở vùng Zaporizhia, đồng thời vô hiệu hóa 10 UAV ở Rostov. Thống đốc Krasnodar Veniamin Kondratiev cho biết, một số máy bay không người lái đã bị bắn hạ ở Primorsko-Akhtarsk. Các mảnh vỡ rơi xuống khiến một tòa nhà 3 tầng bị hư hại và 6 người bị thương. Tại Rostov, sau khi các mảnh vỡ của máy bay không người lái rơi xuống, một số đám cháy nhỏ đã được ghi nhận ở tả ngạn sông Đông và thành phố Azov. Trong một diễn biến liên quan, phía Ukraine thông báo các lực lượng Nga đã phóng hơn 30 máy bay không người lái tấn công vào các khu vực của Ukraine trong ngày 5 tháng 7.